Quý vị đang theo dõi chương trình Sức khỏe và đời sống của Vietface TV. Nhân tuần lễ bệnh viêm gan, chúng tôi xin hân hạnh giới thiệu đến quý vị một chương trình đặc biệt và quý vị khách mời đến Vietface TV studio ngày hôm nay. First of all, we have the pleasure of inviting all our special guests today for the Help Me Awareness Week. And from my right-hand side, I am honored to introduce to you Mr. Wyatt Sabri, who's the Senior Community Development Officer of the Multicultural HIV and Hepatitis Services in New South Wales. Dr. Bình Lưu, bác sĩ Lưu Vinh Bình là Chủ tịch Hội Y sĩ Việt Nam tại Úc Châu. And Mr. Stuart Loveday, who is the CEO of the Hepatitis New South Wales. Welcome all, gentlemen. Thank you. Thank you. Well, first of all, if I may, Mr. Sabri, can you tell us what the current situation of the hepatitis B in the world and in Australia in particular? Sure. Thank you for this, and thanks for having me here. Hepatitis B globally, there is more than around 280 million people living. That's a very sizable population. It is. It's a huge issue. It's a big problem, and so I mean there is more than 280 million people living with chronic hepatitis B in the world. And also there are more than 700,000 deaths per year. People actually die as a consequence of hepatitis B virus. So it is a big problem. It is a big problem worldwide. In Australia, as of 2011, there are more than or around 218,000 people living with hepatitis, with chronic hepatitis B in Australia. So again, it is a huge problem. All right. We have it here. And how about the situation in Australia? How serious is that? It is quite serious. And I think Stuart would know more about this, in terms of the seriousness of the issue. Mainly because it's kind of, people are not aware of it, and hence, often people don't feel that. You see, and that is what the importance of this program. So thank you very much for this. I'll ask Stuart to actually add a few things about this. In terms of the effect to the Vietnamese-speaking community in Australia, any figures, any numbers? Well, as Wael said, about 220,000 people in Australia are living with chronic hepatitis B. That's where hepatitis B infection is ongoing. And most of the people who are affected by hepatitis B are people who were born in those regions of high hepatitis B prevalence. And most of those people are from Vietnam, from China, from other countries in Southeast Asia, from people who were born and brought up in the Pacific Islands, some countries in Africa, and of course Aboriginal Australians. That's where hepatitis B is of highest prevalence. And that is an important issue because it means that to reach those communities, we need to do special things. It's something that the health system, which is sort of Anglo-Australian based largely, needs to do special things to access people with hepatitis B. But in terms of the personal impact, it is very serious. It's a chronic, lifelong condition. It causes liver damage. The word hepatitis means inflammation of the liver. And hepatitis B is a virus which is transmitted, mostly vertically transmitted from mother to baby, but also through blood-to-blood contact, sexual transmission. But there is a lot that can be done about it, so there is good news. Well, as this week marks the Hepatitis Week, the raising the awareness of the disease for the community. So what are the objectives of this week? Well, look, as Stuart alluded to, one of the main things which we want to achieve during this week, not just during this week, to actually get the message home, we want to raise the awareness about hepatitis B. Okay.
We want to increase the knowledge Right. about how the virus is actually transmitted, what to do about it. We want to encourage people to go and test, Right. where to go. Right. Okay. We want to tell people, and I'm sure the doctor will tell us more about this, there is treatment there where you can actually feel better if you tested before, and then there is treatment before it gets too late. Because sometimes when it is discovered, and many people discover it when they are really sick, Right. and often we can't do much about that. Right. You see? Okay. So I'll go back to the objectives. We want to reach families. We want the people to start talking about it. We want to do it in a way where it is culturally appropriate within the Vietnamese community. We are aware culture is quite important within the Vietnamese communities. Right. Family is important. Right. We have roles and responsibilities within the family, you see. So again, the objectives of this week is actually to go to the families and say, well, look, we have responsibilities here as fathers, as mothers, as sisters, as grandparents, to look after each other and to say, yes, we can do something about this issue. Right. Well, hepatitis B, as you say, is a big killer, right? And so what would we have to do to address this problem? Yeah. The main message that Hepatitis New South Wales and Hepatitis Australia and the community groups working in the hepatitis field are telling us this World Hepatitis Day at the start, 28th of July, at the start of New South Wales Hepatitis Awareness Week, is if you have hepatitis B, please go and see a doctor who has an interest in hepatitis B and ask for a liver health check. People with hepatitis B need liver health checks at least every 6 months, maybe every 3 months. And what that involves is some simple blood tests, perhaps a FibroScan, which is a non-invasive marker of how the liver is doing. And remembering that around about 12.5% of the Vietnamese community, the Vietnamese-born community living in Australia, has hepatitis B. We can see what size of the issue. It's a big percentage. It is a very big percentage. It's actually the highest percentage in the world amongst the Vietnamese community, unfortunately. So where can we go to get the information about this Help B? Yes, yes. I think if anyone who has any suspicion whether they might have hepatitis B, their parents might. Okay. First of all, we'll encourage them to go and see their own doctor, their own GP. You know, talk with their GP. Tell them this is the situation. Do I need a blood test? And they need to ask for a specific blood test. And I'm sure the doctor will talk about it more. You see? Okay. Secondly, they can go to different websites where the Vietnamese, in Vietnamese language. Oh, that's my point. I mean, where can they get access to a specific language information resource? That's correct. Here is the website of our organization, which is the Multicultural HIV and Hepatitis Service, where we have information about hepatitis B in Vietnamese. You see. The second thing, we do encourage people to actually ring other organizations like the Hepatitis New South Wales. If the language is an issue, there is a special line where it is the telephone interpreter service, and the number is 131450, and it is with the cost of the local phone call. They can actually ring, and if they have a problem in talking in English, they can ring that number and they can speak with the service providers in their own language, in this instance in Vietnamese. Thank you. You see. Anything to add, Stuart? Another really important message for Vietnamese families is there are lots of people with hepatitis B, but it's also important for those people who do not have hepatitis B to make sure that they are vaccinated against hepatitis B. Now, there is a cheap and effective vaccine available. It's a course of 3 and is highly effective, and it protects against further infection. So for people with hepatitis B, get tested,
make sure that your liver health check is carried out. Treatment is available. That's important to consider. There's no cure available, but there is treatment available, and that treatment is not required for everybody with hepatitis B. It's required at certain times. And a doctor is the only person who can tell you when that treatment may or may not be required. But a vaccine is really important because it does protect other people. And if a mother has hepatitis B and she's pregnant, it's really important that the baby is vaccinated at birth, very soon after birth, in order to prevent that baby from getting hepatitis B. Right. Talking on a medical point, if I can ask Dr. Liu a couple of questions here, and I do that in Vietnamese if you like. Thưa bác sĩ Bình, chúng tôi cũng được biết là trong thành ngữ Việt Nam chúng ta cũng thường có cái câu là to gan lớn mật, không? To gan lớn mật chỉ để mô tả một cái người can đảm hoặc là một cái người dám làm những cái việc gì khác. Nhưng mà to gan lớn mật ở trong y học thì dường như cái bệnh hepatitis B, tức là bệnh viêm gan B này, nó có cái ảnh hưởng gì không? Dạ kính thưa quý khán thính giả của Vietface TV, cảm ơn anh Sơn đã hỏi cái câu rất là hay. Tức là hồi xưa tới giờ chúng ta trong Việt Nam chúng ta thấy ai to gan lớn mật là biết người đó ngon lành. Nhưng mà trong y khoa đó, to gan lớn mật là người đó bệnh. To gan tức là cái gan nó bị sưng lên. Cái gan nó bị sưng lên là lúc nào nó cũng đi đến bệnh, trong tiếng Anh chúng ta gọi là hepatitis. Còn lớn mật nó còn nguy hiểm hơn, tức là khi mà nó to gan rồi, cái mật nó bị ứ động, là cái túi mật nó phình lên thì cái điều đó phải đi mổ. Tức là cái người to gan lớn mật không phải là can đảm gì hết mà có bệnh. Cái người to gan lớn mật là cái người đó dưới cặp mắt y khoa là nguy hiểm lắm. Thì trong tuần lễ về bệnh viêm gan này, xin bác sĩ cho biết là những cái triệu chứng đầu tiên hay là những cái dấu hiệu đầu tiên người ta có thể thấy được là gì và họ cần phải làm cái gì? Dạ, cái triệu chứng của bệnh viêm gan thì là một cái điều mà giống như là ông Stuart Lavedale, tổng giám đốc của Hepatitis New South Wales với lại YN của Multicultural HIV and Hepatitis Service đã nói, tức là cái nguy hiểm nhất là cái người bệnh không có triệu chứng, phần lớn là không có triệu chứng. Đến chừng có triệu chứng thì nó rất là nguy hiểm rồi. Tuy nhiên có một vài cái triệu chứng có thể nói là nó dính líu tới cái bệnh viêm gan này, nhưng mà nó không có đặc thù cho cái đó. Tại vì những cái triệu chứng tôi kể ra đây thì những bệnh khác cũng có thể giống như vậy. Thí dụ như ăn uống không thấy ngon, khi cái gan mình sưng nó không tiết đủ cái mật, mình ăn uống không thấy ngon, hoặc là thấy hơi đau ở cái vùng gan, cái đó thì hơi nặng rồi. Hoặc là thấy mình dễ cảm cúm, giống như đương khỏe rồi hồi mình bệnh, rồi vài bữa là mình khỏe lại. Tức là những cái triệu chứng nó không rõ rệt, mệt mỏi, đại khái là ăn không tiêu, hay là đôi khi không muốn ăn, vân vân. Thì những cái triệu chứng rất là mơ hồ. Tuy nhiên khi mà cái gan mình sưng lên rồi, đến cái giai đoạn khá nặng rồi, thì thường nó đau ở cái vùng gan, và cái bụng thường quý vị thấy là cái bụng to chướng lên đó, là cái giai đoạn đó chúng ta thuộc về loại mệt rồi, không có cứu chữa, rất là khó cứu chữa được cái gan đó. Thưa bác sĩ, thì như quý vị đây vừa trình bày đó, thì cái tỷ lệ mà bệnh viêm gan ở trong cộng đồng Việt Nam khá cao, đến hơn 12%. Và đây là một cái tỷ lệ cao ở trong số các cái quốc gia Đông Nam Á, cũng như là những cái người sinh sống ở các hải đảo Nam Thái Bình Dương. Thì cái bệnh viêm gan này nó bắt nguồn từ đâu, và cái sự lây lan nó được diễn qua những cái hình thức nào? Dạ, thì cái bệnh viêm gan chúng ta biết nó lây qua con siêu vi trùng, tức là virus, hepatitis B virus. Cái con siêu vi trùng đó nó được truyền phần lớn là qua từ người mẹ đến người con. Chẳng hạn như khi sanh đứa nhỏ ra, cái máu giữa cái bào thai, giữa cái nhau và người mẹ nó bị bể ra, khi sanh ra nó bể ra, thì những cái siêu vi trùng từ mẹ truyền qua con qua cái đường đó. Và những cái đứa nhỏ mà bị mẹ truyền qua như vậy đó thì thường nó bị viêm gan suốt đời,
nó gọi là viêm gan mãn tính, là suốt đời, rất là nguy hiểm và sau này rất dễ bị ung thư gan. Có những cái biện pháp nào có thể làm nhẹ bớt hoặc là ngăn ngừa cái chuyện đó không thưa bác sĩ? Có. Thì khi mà người mẹ hiện bây giờ ở tại Úc, tất cả những người mẹ, tất cả những người thai phụ đều được bác sĩ thử nghiệm máu trước khi sanh ra. Thành ra nếu mà thấy người mẹ có mang con siêu vi trùng viêm gan thì khi đứa nhỏ sanh ra lập tức người ta sẽ chích cho đứa nhỏ một chất gọi là immunoglobulin, tức là cái chất đó chặn đứng cái con siêu vi trùng đó, và sau đó mình phải chích ngừa tiếp cho đứa nhỏ để cho nó tạo cái kháng thể tự nó chống lấy cái con siêu vi trùng viêm gan đó. Vâng, như vừa trình bày thì viêm gan nó có thể có những cái hình thức bệnh mãn tính, tức là mang cái bệnh nó suốt đời và có thể là không bao giờ hết được cho đến khi người đó cũng về với ông bà thôi. Nhưng mà có những cái biện pháp chữa trị nào có thể giúp làm giảm bớt cái sự phát tác của bệnh không thưa bác sĩ? Dạ, hiện bây giờ chúng ta có rất là nhiều thuốc. Chúng ta có nhiều thứ thuốc lắm. Nhiều thứ thuốc có nghĩa là mình không có một thứ thuốc nào tốt nhất. Nếu mình có thuốc tốt nhất chỉ cần một thứ thuốc thôi. Thành ra bác sĩ đương dùng nhiều thứ, và hiện bây giờ cũng là rất là khả quan. Tức là chúng ta trong cái bệnh viêm gan siêu vi B đó thì chúng ta có thể chặn đứng con siêu vi trùng không có phát tán ra được. Còn siêu vi trùng viêm gan B, C đó thì chúng ta có thể tiêu diệt nó được, có thuốc. Thành ra hai loại nó khác nhau. Thành ra hiện bây giờ về vấn đề điều trị rất là khả quan, với điều kiện là chúng ta phải biết cái người đó đang ở trong cái giai đoạn nào. Không phải giống như ông Loveday ông nói hồi nãy, không phải tất cả mọi người đều cần phải trị liệu, chỉ có một số người mang vi trùng viêm gan cần phải trị liệu mà thôi. Thì cái việc đó là do bác sĩ của quý vị, bác sĩ chuyên khoa và bác sĩ gia đình của quý vị dựa vào kết quả thử nghiệm, dựa vào fibroscan hay là dựa vào ultrasound, dựa vào những kiểm soát định kỳ để biết cái lá gan của quý vị bị tổn thương diễn tiến tới mức độ nào và mức độ nào người ta cần phải dùng thuốc. Vâng, nhân tuần lễ bệnh viêm gan B bây giờ thì bác sĩ có những cái lời khuyên nào hoặc là có những cái hướng dẫn gì đối với cộng đồng người Việt nói chung và đặc biệt là đối với những cái bệnh nhân bị mắc bệnh? Dạ, trong cái tuần lễ viêm gan B này đó thì chúng tôi có một tổ chức được sự bảo trợ của cơ quan Hepatitis New South Wales đó. Chúng tôi có tổ chức một cái chương trình văn nghệ rất là đặc sắc tại Sài Gòn Play vào ngày Chủ nhật 3 tây tháng 8 từ 10 giờ sáng tới 4 giờ chiều. Chúng tôi có Hepatitis New South Wales, chúng tôi có Multicultural HIV and Hepatitis Service cùng đến, cùng phổ biến tất cả những tin tức cập nhật nhất đến tất cả quý đồng hương. Kỳ này là đặc biệt là dành cho người Việt Nam. Trong đó cái chương trình văn nghệ rất là đặc sắc cũng của những ca sĩ Việt Nam và có ban nhạc sống luôn. Thành ra quý vị nên đến đó và hỏi thăm những cái gì quý vị cần biết thêm về cái hepatitis để mà quý vị được trả lời thích đáng. Vâng, thế nhân dịp này thì chúng tôi cũng xin kính mời quý đồng hương đến Sài Gòn Place ở Bankstown vào ngày Chủ nhật 3 tây tháng 8. Chủ nhật 3 tây tháng 8 sắp tới, để trước hết mình thưởng thức một cái chương trình văn nghệ đặc sắc, thứ hai gặp gỡ bạn bè bà con, đi ăn, đi shop, và cụ thể nhất là qua cái chương trình Hepatitis B để mà chúng ta có thể biết được thêm về cái chứng bệnh này, đồng thời có thể phổ biến tin tức đối với những người khác. Thưa bác sĩ, nếu tôi không đến được cái dịp đó thì tôi có thể tìm được những cái thông tin, những cái information liên quan đến cái chứng bệnh này ở đâu? Dạ, thưa quý vị có thể đến tất cả các bác sĩ gia đình của quý vị, người nào cũng đều biết về cái viêm gan này, tại vì đây là một cái bệnh rất là lớn ở trong cái cộng đồng Việt Nam. Ngoài ra, nếu mà quý vị muốn đọc ở trên website thì có cái cơ quan của Multicultural Health and HIV Service. Trong này á, hồi nãy qua có giới thiệu thì có những cái chương trình Vietnamese, quý vị có thể đọc được những cái information hoặc là đọc những cái cuốn như là viêm gan B này, nó có nguyên cuốn ở trong cái website. Quý vị cần tìm hiểu thêm thì cứ đọc thêm. Tiện đây thì chúng tôi xin bổ túc hồi nãy chúng ta nói là về cái ngày Chủ nhật 3 tháng 8.
cái ngày đó từ 10 giờ sáng tới 4 giờ chiều có rất là nhiều người đến ủng hộ cái chương trình này. Quý vị sẽ nghe những ông thị trưởng thành phố Bang Thao, bà Tanya Mihaluk, dân biểu của vùng Bang Thao, các bác sĩ của bệnh viện Bang Thao Hospital, các vị CEO của Hepatitis New South Wales, của bên Multicultural HIV and Hepatitis Service, của Medicare Local, và rất là nhiều người nữa sẽ đến nơi để mà nói chuyện về cái vấn đề vì sao chúng ta phải quan tâm đến bệnh này. Như vậy quý vị sẽ thấy không những chúng ta được rất là nhiều giới chức chuyên môn ở đây, và tất cả những cái giới chức có thẩm quyền trong chính phủ, dân cử và đại diện các bệnh viện đều đến nói cho chúng ta nghe về cái này, vì thì tại sao chúng ta không đến. Đây là một cái điều rất là may mắn, và đây là lần đầu tiên mà Hội Y sĩ Việt Nam tại Úc Châu được sự ủy nhiệm của các cơ quan này đứng ra tổ chức một cái ngày về hepatitis để cho quý vị. Thành ra quý vị dầu không bệnh cũng nên đến để mà nghe, để mình biết mình ngừa bệnh. Cái ngừa bệnh cũng là rất là quan trọng. Vâng. Một lần nữa chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị cái trang nhà của cái bệnh viêm gan mà quý vị có thể nhìn thấy là www.mhahs.org.au. Quý vị có thể cũng có thể liên lạc với các bác sĩ gia đình của mình và để tìm hiểu những cái này. Chúng tôi cũng được biết là bên cái dịch vụ đa ngữ của cái Bộ Y tế cũng đã có ấn hành những cái tài liệu liên quan đến cái bệnh viêm gan này, và chúng tôi cũng khuyến khích và kêu gọi quý vị nên tìm đọc để một có thể là giúp cho bản thân mình, hai là những người thân bạn bè của mình. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn bác sĩ Bình. Cùng trước khi mà kết thúc cái phần phỏng vấn đặc biệt ngày hôm nay, before we conclude this session, I'd just like to ask if I may, Khoe and Stuart, to convey any message that you think that may be important to the Vietnamese community in relation to the hepatitis B. Well, I'd like just to say a couple of simple messages. That is, hepatitis B is present, and in some migrant communities is quite high. If you have any suspicion, please go and get a test. And the good news is, if you discover that you have hepatitis B, there are treatments. So please don't leave it too late till you discover that you have some kind of liver cancer. So this is the message. Get tested. If you have it, there are treatments. Vâng, cái lời nhắn nhủ của ông Khoe đối với tất cả các khán thính giả đang theo dõi chương trình là nếu mà chúng ta phát hiện là mình đang mắc bệnh viêm gan thì chúng ta cũng vẫn biết rằng là nó có những cái phương pháp để chữa trị, và nên chữa trị càng sớm càng tốt để có thể ngăn ngừa cái chứng bệnh và giảm nhẹ nó đi. Và quý vị cũng có thể đến các cái bác sĩ gia đình của mình, cũng như là tìm hiểu trên những cái thông tin ở trên cái trang nhà của Bộ Y tế. Anything to say, Stuart? Thank you. Yes, two messages. The first one is that I understand that any health issues are very private to Vietnamese people, to Vietnamese families, very private within the family. So I would encourage younger Vietnamese people who are perhaps more comfortable in negotiating the health system, in knowing how to go to GPs, knowing how to get referrals to specialists, knowing their way around a hospital system, that they work with their older relatives, their parents, and help within the family, help to bring about those positive health messages and actually help support and help inform and help translate. Especially for older people who might not have a good grasp of English. The second point I'd like to make is just to acknowledge the very good work of the Cancer Council of New South Wales, who have been working in the southwestern Sydney region, particularly in Cabramatta, over the last few years, and doing what they call the Hep B Positive project. And there is a very good website, hepbpositive.com.au,
which has links to a very good film, and many of the viewers watching this tonight might have seen the film called Change of Our Lives. And that is such a good film about breaking down the barriers around hepatitis B within Vietnamese communities that I would encourage you all to seek that movie out, have a look, have a laugh, have a cry, as I certainly did. It's incredibly funny, it's incredibly sad. And also, finally, to see you all on Sunday the 3rd of August in Bankstown at Saigon Place. Vâng, chúng tôi biết rằng là cái vấn đề bệnh tật là một cái vấn đề rất là riêng của mỗi một cá nhân và mỗi một gia đình. Tuy nhiên chúng tôi cũng nhân cơ hội này khuyến khích các bạn, đặc biệt là các bạn trẻ, hiểu biết rất là nhiều về cái hệ thống y tế của Úc, sẵn sàng giúp đỡ những cái gia đình hoặc là những cái người thân, những cái cha mẹ ông bà của mình để có thể được có những cái điều trị đúng lúc và đúng nơi. Chúng tôi cũng nhân dịp này cảm ơn cái hội đồng ung thư của Úc đã có dành nhiều cái sự hỗ trợ cho các cái cộng đồng, đặc biệt là ở cái vùng Tây Nam Sydney này và ở vùng Cabramatta này, thì họ cũng đã góp phần rất là lớn, và chúng tôi cũng hy vọng sẽ gặp lại quý vị vào ngày Chủ nhật ngày 3 tháng 8 sắp tới tại Saigon Place ở Bankstown. Và chúng tôi xin dành lời cuối cùng bác sĩ Bình để có thể nói thêm hay là kết luận về cái buổi phỏng vấn hôm nay. Xin cảm ơn anh Sơn và kính thưa quý vị khán thính giả của Vietfest TV. Cái vấn đề viêm gan nó rất là quan trọng, không phải là chỉ quan trọng cho những người bệnh, những người không bệnh cũng rất là quan trọng, là tại bây giờ có thuốc ngừa. Quý vị dù có bệnh viêm gan, dù không có bệnh viêm gan cũng nên nói chuyện với bác sĩ của mình, để mà đầu tiên là bác sĩ mình sẽ thử máu. Nếu mình có bệnh viêm gan thì mình sẽ được theo dõi và điều trị. Giống như Khoe nói, hiện bây giờ cái phương pháp điều trị nó khá hữu hiệu. Còn nếu mà mình không có bệnh viêm gan thì quý vị có được cái hệ thống chích ngừa rất là hữu hiệu để mà bảo vệ quý vị khỏi bị cái bệnh viêm gan trong tương lai. Trở về cái vấn đề cái ngày World Hepatitis là cái ngày được chính thức thành lập vào năm 2008, tức là cách nay khoảng 7 năm, 6-7 năm, 7 năm, lần này là lần thứ 7, và được Tổ chức Y tế Quốc tế WHO công nhận. Và Tổ chức Y tế Quốc tế từ năm 2010 là đã dùng cái ngày 28 tháng 7 là cái ngày quốc tế bệnh viêm gan. Như vậy quý vị thấy làm sao? Đủ thấy nó rất là cái tầm quan trọng, nó rất là lớn. Mà nó lớn là tại sao? Là tại vì cái tỷ lệ tử vong nó rất là lớn. Giống như Khoe nói, 750.000 người chết 750.000 người mỗi năm chết vì bệnh viêm gan B. Thành ra đó là một cái điều rất lớn, mà cộng đồng Việt Nam chúng ta lại đứng hàng đầu. Tỷ lệ của những người bệnh viêm gan trong cộng đồng Tây phương 0.5%. Trong cộng đồng Việt Nam chúng ta như anh Sơn nói 12.5%, và có thể lên cao đến 20% tùy theo những cái vùng nào quý vị làm những cái sample. Thành ra đối với mình cái điều đó rất là quan trọng. Thành ra cái ngày tổ chức của chúng tôi vào ngày 3 tháng 8 Chủ nhật thì quý vị dù có bệnh hay dù không bệnh cũng nên đến để mà nghe, không những có lợi ích cho mình và có lợi ích cho những người xung quanh mình. Thành ra chúng tôi xin thành thật cảm ơn Vietfest TV đã dành cho chúng tôi một chương trình đặc biệt để mà trình bày với quý vị khán thính giả của Vietfest TV về một cái bệnh rất là đáng quan ngại, nhất là cho cộng đồng nói tiếng Việt chúng ta ở Việt Nam hay là tại ở Úc cũng như nhau. Dạ, xin cảm ơn anh Sơn. Vâng, chúng tôi xin chân thành cảm ơn bác sĩ Lưu Vĩnh Bình, Chủ tịch Hội Y sĩ Việt Nam tại Úc Châu, ông Khoe là nhân viên phát triển cộng đồng về bệnh HIV and hepatitis, and Mr. Stuart Loveday, who is the CEO of the Hepatitis New South Wales. Thank you very much for coming, gentlemen. It was very helpful and informative presentation today, and we hope that through the Vietfest TV today, the community have learned something very valuable, and maybe it saved some lives there. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, everyone. And then if you want to meet Stuart Loveday and Ryan,
on that day, please come to Saigon Play on the 3rd of August. You will see both gentlemen and you can ask more questions. Thank you. Thank you. Thank you Thank you. very Thank you. much.